Nếu khóa cửa nhà bạn bị hai đứa danh con bấm loạn xạ suốt ngày, bạn sẽ làm gì? Vừa bước chân về nhà, tôi nghe thấy tiếng ai đó nhập mật mã ở cửa. Nhìn qua mắt mèo, một con mắt tròn xoe đang xoay tròn ngay phía bên kia ống ngắm. Gần như cùng lúc, tiếng cười khúc khích the thé của trẻ con vang lên. Chị ơi, chị em thấy chị rồi nha. Mật mã nhà chị là gì thế? Hôm nay tan làm sớm, tôi ôm túi chạy vội lên nhà như kẻ trộm. Trong đầu thoáng qua, mấy hôm nay luôn có hai đứa nhỏ ngồi trông hổm chờ tôi ở cửa thoát hiểm. Trước giờ tan làm, tôi lo cha mẹ chúng không tìm ra nên chẳng dám rủ vào nhà chơi. Hai đứa cứ ngồi co ro trước cửa, lấm lét chẳng biết làm gì. Thấy cửa nhà vắng bóng chúng, tôi mới thở phào nhẹ nhõm. Nhà ai mà sinh con không cho đi học thế? Suốt ngày rình rập trước cửa người ta, tôi vội nhập mật mã, mở cửa bước vào, chưa kịp uống ngụm nước nào thì lại nghe tiếng nhập mật mã vang lên. Tôi bước ra gần cửa, mật mã 6 số đã bấm được 3. Tôi định mở cửa ra quát, nhưng linh cảm mách bảo phải nhìn qua mắt mèo trước. Qua mắt mèo, tôi lại thấy con mắt tròn xoe đó đang xoay tròn ở phía bên kia. Ngay lúc ấy, tiếng cười nhọn hoắt của đứa trẻ vang lên. Ha ha ha, chị ơi, em thấy chị rồi nè. Tôi chết lặng, không dám cử động. Giọng cười của thằng bé khiến nửa người tôi tê dại. Tiếng nhập mật mã vẫn vang, chúng bấm đến con số cuối cùng, sai mật mã. Thằng bé thở dài, rồi lại nhập tiếp. Tôi run rẩy mở điện thoại, vì khóa cửa nhà tôi có thể điều khiển bằng app. Tôi lập tức đổi mật mã sang chế độ ngẫu nhiên. Điện thoại hiện ra mật mã đầu tiên họ nhập thực ra là đúng, chỉ thiếu một ký hiệu thăng. Người cuối cùng nhập lại thừa một lần, còn cậu bé kia, mật mã thứ hai trùng hệt với mật mã nhà tôi. Tôi khuỵu xuống đất, sao chúng biết mật mã của tôi? Giọng một bé gái vang lên, ngọt rợn người. Chị ơi, mật mã nhà chị là gì thế? Tôi sực tỉnh. Con bé lớn hơn thằng nhỏ một chút, mấy lần gặp trước, nó khá lanh lợi, thông minh đến lạ. Tôi hỏi, các em định làm gì vậy? Con bé ghé sát cửa, em muốn đi vệ sinh. Dưới sảnh có nhà vệ sinh đấy, tự xuống tầng hầm mà đi. Tôi lục tìm số điện thoại của ban quản lý, chỉ cần qua họ, nhất định sẽ tìm ra bố mẹ hai đứa này. Chị ơi, em không muốn đi nữa, nhà chị có chai lọ nào không dùng không? Giọng con bé sát ngay tai tôi, thì thầm rờn rợn. Tôi thấy lạnh sống lưng, như có rắn bỏ qua. Tôi gọi cho ban quản lý, nhờ họ lên xem. Trong lúc chờ, hành lang im phăng phắc. Tôi ghé mắt nhìn qua lỗ cửa, bên ngoài trống trơn, chắc nghe thấy điện thoại, sợ bị gọi phụ huynh nên bỏ chạy rồi. Nghĩ đến vẻ lén lút của hai đứa, tôi thấy chúng không hề đùa chút nào, mà là cố ý. Cửa lại vang tiếng gõ, tôi mở ra, 3 người mặc đồng phục bảo vệ đen đứng trước cửa. Tôi kể sơ lại mọi chuyện. Cô nói là mấy ngày nay đều thấy hai đứa trẻ chơi trước cửa cô. Giọng một người vang lên, ấm lạ thường, trầm, cuốn hút. Tôi quay đầu nhìn, dưới vành mũ đen là đôi mắt sâu thẳm, đen như có thể hút mất linh hồn tôi. Tôi sững lại. À, đúng, chúng hay chơi trước cửa nhà tôi. Chơi game à? Anh ta nhắc lại, môi khẽ nhếch, khóe miệng cong lên vô thức. Bên cạnh, một bảo vệ tầm 40, anh ta che miệng ho khẽ, rồi nói, hay là thế này đi, cô Giang, xuống cùng chúng tôi xem camera nhé. Tôi gật đầu. Lối thoát hiểm đối diện cầu thang lên xuống tầng này. Khu tôi ở quản lý khá nghiêm, mỗi tầng đều có camera trong và ngoài lối thoát hiểm. Màn hình nhấp nháy từng khung. Thời gian hiển thị, ngày 8 tháng 8, hai đứa trẻ đang leo cầu thang thoát hiểm từng bậc, từng tầng. Rồi dừng lại đúng tầng nhà tôi. Chúng liếc nhau, ánh mắt trao đổi, cùng rúc vào góc tối, nhìn chằm camera ngoài cửa cho thấy. Lúc đó, tôi vừa bước ra, tay đang lục túi tìm gì đó, hoàn toàn không nhận ra, chỉ cách tôi sau cánh cửa thoát hiểm ấy, hai đôi mắt đang dõi theo. Ngày 9 tháng 8, hai đứa lại đến sớm hơn 10 phút, ngồi trông hổm trước cửa thoát hiểm, nhìn tôi từ thang máy bước ra. Khi tôi sắp đi ngang qua, chúng lấy tay che mắt, nhưng vẫn len lén nhìn qua kẽ ngón. Đó là lần đầu tiên tôi thật sự lúc tôi nhập mật mã cửa. Hai đứa bước lại gần, với dáng khắp tôi đóng cửa. Nét mặt chúng thay đổi, hiện lên vẻ tiếc nuối, lạnh lẽo như người trưởng thành. Như muốn nói, miếng mồi bay. Có lẽ chúng không định che mắt, mà là che đi gương mặt thật, dùng cho con nít để khiến tôi mất cảnh giác. Chúng rốt cuộc muốn làm gì? Tôi trừng mắt nhìn người đàn ông. Anh ta biết điều gì đó, bởi anh ta mỉm cười khi nói chơi. Thấy tôi nhìn, anh ta chỉ khẽ gật, trấn an, xem hết đi đã. Anh nói chậm rãi, mắt không rời màn hình. Tôi nuốt khan, tim đập loạn trong lồng ngực. Đoạn tiếp theo bắt đầu phát, màn hình rung lên. Hai đứa nhỏ nghịch lắm, cứ ném hộp giấy lung tung trước cửa nhà tôi, còn dán băng keo lên hộp mật mã. Nhìn tôi đá văng cái hộp, rồi cau mày, nghiến răng gỡ băng dính. Hai đứa chẳng giận, ngược lại còn làm mặt quỷ. Tôi vừa bước vào nhà, chúng đã đập tay ăn mừng. Cho đến khi xem đoạn ghi hình hôm nay, tôi giận sống lưng. Khi lục lại camera mấy ngày qua, phát hiện hai đứa đó thường xuyên rình trước cửa, chờ tôi về, dùng trò chơi để tôi mất cảnh giác. Chúng rốt cuộc muốn làm gì? Video ghi ngày 16 tháng 8, chính là hôm nay. Tôi nhìn quanh, cẩn thận mở cửa. Chưa đầy 5 phút, hai đứa nhỏ lại xuất hiện. Thằng bé bấm mã khóa thành thục, gõ mật mã không hề do dự. Trong video thấy rõ, đứa lớn đứng trên ghế, nhìn qua mắt mèo quan sát, tay nó cầm dao gọt hoa quả, túi thằng kia cũng phồng lên. Thấy cảnh đó, tôi nghẹn thở, tim đập loạn, dán mắt vào màn hình, lòng đầy sợ hãi. Một bảo vệ bỗng nói khẽ, sao hai đứa nhỏ biết mật mã nhà cô? Người bảo vệ lớn tuổi gõ chuột, phóng to khung hình, ra hiệu nhìn về cửa sổ hành lang. Trên kính phản chiếu đôi mắt mở to. Lúc cô mở cửa,
chúng đã nhìn trộm cô nhập mật mã. Trước đó, bày đủ trò trước cửa, chỉ để lấy được mật mã nhà cô thôi. Tôi nghẹn giọng, sao chúng làm được? Bên ngoài có bệ nhỏ dưới cửa sổ, hẳn là nó đứng lên đó. Anh ta nghiêng đầu, giải thích. Tôi nổi da gà khắp người. Đó còn là trẻ con sao? Xem hết video, tôi sợ đến mức không dám bước ra khỏi phòng giám sát. Hai ánh mắt đó cứ dõi theo tôi như thể đang chờ ngay ngoài cửa. Tôi không dám nghĩ tiếp, nếu bọn chúng thật sự vào được nhà tôi, sẽ xảy ra chuyện gì? Tôi là Lâm Thanh, để tôi đưa cô về. Bảo vệ trẻ nói vậy. Chúng tôi vừa bước vào hành lang thì rầm một tiếng dữ dội, giống như vật nặng rơi xuống sau lưng. Tôi vừa định quay lại, một bàn tay bịt chặt mắt tôi. Đừng nhìn, mau đi. Tôi cố gắng giữ bình tĩnh, nhưng mùi tanh ngọt lan trong không khí. Mũi tôi vẫn nhận ra ngay. Chúng tôi vội bước vào thang máy. Lâm Thanh ấn tầng 6 rồi lấy điện thoại ra, nhắn gì đó rất nhanh như đang báo tin cho ai. Ra khỏi thang máy, đến trước cửa nhà tôi, ánh mắt anh ta chợt khựng lại. Tôi nhìn theo. Trước cửa có bức vẽ một chiếc xe buýt kẻ ô, phấn đen vẽ khung xe nguệch ngoạc. Bên cạnh là 3 chữ đỏ, méo mó, chơi đi. Trên đó còn in dấu chân trẻ con. Một to, một nhỏ, hai đứa vẫn còn ở đây. Tôi run bắn, lạnh sống lưng. Đừng lo, không sao đâu. Lâm Thanh chưa kịp nói hết câu, máy bộ đàm trên vai anh vang lên. Có người nhảy lầu ở tòa 2, hình như là cô gái, nhảy từ tầng 7 xuống. Tiếng rè rè lạnh buốt trong máy. Tòa 2, chẳng phải là tòa tôi sao? Tầng 7. Tôi nhớ lại tiếng rơi lúc nãy. Bất chợt hiểu ra điều gì đó. Khi tôi còn đang suy nghĩ, từ cầu thang sau vang lên tiếng động. Tôi giật mình quay đầu lại, hai đứa nhỏ xuất hiện, cười, kéo lê một cái bao xuống cầu thang. Có vẻ chúng không ngờ thấy chúng tôi ở đây. Nụ cười đông cứng trên mặt. Tôi còn chưa kịp phản ứng, Lâm Thanh đã lao tới, không chế chúng. Trước khi chúng kịp rút gì ra khỏi túi, anh siết chặt tay chúng lại. Chú ơi, làm gì thế? Đau quá. Con bé nhìn anh ta, mắt long lanh, rồi quay sang nhìn tôi, khóe mắt rớm lệ. Chị ơi, bảo chú buông em ra đi, đau lắm. Tôi vừa định lên tiếng, Lâm Thanh quay lại, nghiêm giọng nói. Đừng nghe chúng nói, tôi báo công an rồi. Tôi theo dõi bọn chúng lâu rồi, chúng không phải trẻ con bình thường đâu. Đi thôi, cô Giang, xuống phòng giám sát xem lại đi. Đây là lần đầu tôi nhìn kỹ hai đứa, lại gần mới nhận ra, mặt chúng không mịn màng như trẻ con. Da khô, sần, lộ cả nếp nhăn. Bản tin tối 16 tháng 8, lúc 19 giờ. Khu bán hương xảy ra vụ rơi lầu của một phụ nữ. Cảnh sát điều tra xác định, đây là vụ cướp giết người có chủ đích. Hung thủ gồm một nam, một nữ, đều là người trưởng thành mắc chứng tí hon. Chúng lợi dụng ngoại hình nhỏ bé để lấy lòng tin, rồi ra tay cướp của. Cảnh báo người dân nâng cao cảnh giác, giữ an toàn cho bản thân. Tôi ngồi trước tivi, xem bản tin hôm qua, mọi thứ như một cơn ác mộng. Chuyện sau đó, chính Lâm Thanh kể lại. Hai đứa nhỏ đó thật ra bị dị tật, không xin được việc ở đâu, bị người khác khinh thường, chà đạp, lòng thù hận sinh sôi. Chúng căm ghét người bình thường. Để sinh tồn, chúng giả làm trẻ con, rình quanh khu dân cư, lấy cớ chơi trò chơi, đánh lừa người lớn, rồi ra tay. Chúng thất bại ngay trước cửa nhà tôi, rồi chúng nhắm đến cô gái ở tầng 7. Cô vừa đi công tác về, khi con bé giả vờ nói muốn đi vệ sinh, cô gái tốt bụng liền cho chúng vào nhà. Ban đầu, cô chẳng mảy may nghi ngờ, cho đến khi phát hiện chúng đang lục đồ. Cả ba liền cãi vã dữ dội, sợ bị bại lộ. Chúng đẩy cô xuống tầng chít ngay tại chỗ. Khi Lâm Thanh kể lại mọi chuyện, tôi chít lặng. Thì ra lòng thương cũng có thể giết người. Phim hay, anh em nhớ like, share và subscribe ủng hộ Hồ Các Kinh Dị nhé. Chào anh em.